Chỉ còn ít ngày nữa, đường qua Nguyễn Huệ Tết Bính Ngọ 2026 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức mở cửa đón người dân và du khách. Với quy mô lớn nhất từ trước đến nay, hơn 100.000 giỏ quà cùng hàng loạt đại cảnh ấn tượng đã dần hoàn thiện. Tại khu vực cổng chào, lên vợt ngựa khổng lồ, biểu tượng của năm Bính Ngọ cao 7 m, dài 9 m, đạt trên bề cao 11 m đã được lắp đặt hoàn chỉnh. Theo đơn vị thi công, từ ngày 28 tháng 1, các mô hình và tiểu cảnh được vận chuyển từ khu du lịch Bình Quế ra trung tâm thành phố để lắp ráp. Khoảng 30 công nhân tăng ca từ sáng đến 21 giờ mỗi ngày nhằm hoàn thiện các hạng mục và đại cảnh. Điểm nhấn khác là chiếc đèn kéo quân khổng lồ cao hơn 6 m, đường kính 6,4 m tại khu vực rực rỡ miền ký ức, tái hiện không gian Tết dân gian truyền thống. Năm nay, đường qua được xem là công trình sắp đặt quy mô lớn nhất từ trước đến nay với hơn 100.000 giỏ quà đa chủng loại. Qua 23 năm tổ chức, đường qua Nguyễn Huệ đã trở thành biểu tượng văn hóa đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh mỗi dịp xuân về.